Chấn động mà La Quán Trung cố ý chối bỏ trong Tam Quốc diễn nghĩa, Trương Phi là cháu rể Tào Tháo. Trương Phi là một trong những nhân vật quan trọng nhất của Tam Quốc diễn nghĩa, nhưng trong bộ tiểu thuyết này, tác giả La Quán Trung lại không viết một dòng nào về người vợ của Trương Phi. Dù những ghi chép sử liệu cho thấy đây là một người phụ nữ có gốc gác xuất thân vô cùng đặc biệt, trong tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa, Trương Phi được mô tả cao 8 thước, đầu báo, mắt tròn, râu hùm, hàm én, là một trong ngũ hổ tướng của Lưu Bị, lập nhiều đại công đóng góp vào sự ra đời của nhà Thục Hán. Trương Phi trong chính sử và Tam Quốc diễn nghĩa. Thân thế về Trương Phi trong chính sử có ghi chép cụ thể như sau: Trương Phi tự Ích Đức, thường được gọi là Dực Đức, người Trắc Quận, nay là Trắc Châu thuộc tỉnh Hà Bắc. Ông sinh trưởng trong một gia đình giàu có, làm nghề bán rượu, thân hình cao lớn, dung mạo oai phong, thạo võ nghệ thông tin sử. Trương Phi viết chữ rất đẹp và được coi là danh họa trong vùng. Trương Phi là người khẳng khái, bộc trực và rất nóng nảy. Ông nổi tiếng với võ nghệ siêu phàm cùng với sự dũng cảm coi thường cái chết. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, hình ảnh Trương Phi thường đi cùng với bát xà mâu dài 1,8 và tuấn mã ô vân đạp tuyết. Hình ảnh Trương Phi có ảnh hưởng khá sâu đậm trong dân gian, là một trong những danh tướng được người đời truyền tụng và yêu mến. Trần Thọ, tác giả sách sử Tam Quốc Chí có đánh giá về ông như thế này: Trương Phi sức địch vạn người, hổ thần một thời. Phi vì nghĩa thản nghiêm nhan, có phong độ quốc sĩ, nhưng phi bạo mà nóng, lấy sở đoàn chuốc lấy thất bại, là lẽ thường vậy. Tam Quốc diễn nghĩa có rất nhiều chương hồi viết về Trương Phi, từ những chiến công hiển hách, tính cách nóng nảy đến cái chết đáng tiếc của ông. Nhưng La Quán Trung tuyệt không có một dòng viết về người vợ của Phi. Trong khi nếu chiếu theo chính sử, gốc gác và xuất thân người phụ nữ của Trương Phi chứa đựng nguồn tư liệu tiểu thuyết vô cùng quý giá. Vợ của Trương Phi là ai? Có lẽ là bởi La Quán Trung với tư tưởng xuyên suốt trong Tam Quốc diễn nghĩa là thân thục, Bài Ngụy đã cố tình bỏ qua nhân vật đặc biệt này, vì vợ của Trương Phi, Hạ Hầu Thị, thực ra có quan hệ họ hàng với Tào Tháo. Thoạt nghe tưởng chuyện hoang đường và thật khó chấp nhận với những người coi Tam Quốc diễn nghĩa là sách gối đầu giường. Nhưng đây lại là sự thật 100% được ghi chép trong chính sử. Tam Quốc Chí, Ngụy Thư, Chư Hạ Hầu Tào truyện chú dẫn Ngụy Lược có đoạn như sau: năm Kiến An thứ 5, tức năm 200. Bây giờ Hạ Hầu Bá có em họ tuổi tầng 14 là Hạ Hầu Thị tung tú cầu kén chồng trong quận. Trương Phi chính là người bắt được quả cầu ấy. Phi biết là Hạ Hầu Thị là con gái nhà gia giáo, lấy về làm vợ, sinh được 4 người con, 2 trai và 2 gái. Hạ Hầu Thị là em họ Hạ Hầu Bá, mà Bá là con thứ hai của Hạ Hầu Uyên. Cha mẹ Hầu Thị mất sớm, nàng được Hạ Hầu Uyên nuôi dưỡng từ nhỏ, coi như con gái. Từ khi Hầu Thị thành vợ Trương Phi thì Phi theo lệ chính là cháu rể của Hạ Hầu Uyên. Điều này là quá rõ ràng không phải bàn cãi. Giờ chúng ta xét tới gốc gác của Ngụy Vương Tào Tháo. Cha của Tào Tháo là Tào Tung, con nuôi của Tào Đằng, một cựu thần vào cuối đời Đông Hán, vốn thuộc dòng dõi Hạ Hầu. Theo Tam Quốc Chí, Ngụy Thư, Vũ Đế Kỷ chú dẫn 2 cuốn Tào Man truyện và Thế Ngữ. Tào Tung, con của dòng tộc Hạ Hầu, thúc phụ của Hạ Hầu Đôn. Thái Tổ chỉ Tào Tháo là anh em tòng phụ của Đôn. Trương Phi là cháu rể Tào Tháo. Điều này có nghĩa là xét về quan hệ huyết thống, Tào Tháo chính là đời sau của dòng Hạ Hầu. Những đại tướng đứng đầu của Tháo như Hạ Hầu Đôn hay Hạ Hầu Uyên đều là anh em họ ông. Hạ Hầu Đôn đặc quyền vượt xa muôn người, trong khi Hạ Hầu Uyên nhiều lần nắm đại quân chinh phạt, rất được Tào Tháo trọng dụng. Tào Tháo là anh họ của Hạ Hầu Uyên, thế nên Trương Phi khi thành thân với Hạ Hầu Thị, theo thứ bậc xưng hô trong gia đình dòng tộc chính là cháu rể của Ngụy Vương vậy. Không chỉ thế, đến cả hậu chủ Thục Hán là Lưu Thiện, con Lưu Bị cũng phải tính là chắt rể xa của Tào Tháo. Lý do là bởi hai người con gái của Trương Phi và Hạ Hầu Thị khi trưởng thành đều là vợ của Lưu Thiện. Chính sử có ghi chép cụ thể về hai con gái của Trương Phi, sau này đều trở thành hoàng hậu của Lưu Thiện như sau. Con gái lớn của Phi lấy thái tử Lưu Thiện vào năm Trương Vũ thứ 1, 221. Tới năm Kiến Hưng thứ 1, 223, được lập làm kính ai hoàng hậu của Thục Hán. Mất năm Kiến Hưng thứ 15, 237, con gái thứ hai của Phi nhậm cùng làm quý nhân sau khi kính ai hoàng hậu mất. Tháng 1 năm Diên Hy thứ 1, 238, được lập làm hoàng hậu, Trương hoàng hậu. Sau khi Thục Hán diệt vong năm 263, bà theo Lưu Thiện tới Lạc Dương. Năm Chính Thủy thứ 10 nước Ngụy, năm 249, Tư Mã Ý phát động chinh biến, diệt tập đoàn Tào Sảng, độc chiếm đại quyền Tào Ngụy. Hạ Hầu Bá đương chức tả tướng quân, chinh Thục hộ quân sợ bị liên lụy vội chạy sang Thục. Bá tới thành đô, Lưu Thiện đích thân tiếp kiến, còn chỉ con trai mình mà rằng, con gì con già của họ Hạ Hầu đây thôi. Lưu Thiện đối với bác vợ, Hạ Hầu Bá rất mực hậu đãi, sau đưa ông lên làm đại kỵ tướng quân. Từ đó, Hạ Hầu Bá trở thành một trong những trọng tướng cuối thời Thục Hán. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.